Là di sản của chiến tranh lạnh, NATO đã tồn tại hơn 3/4 thế kỷ để chuyển đổi từ một tổ chức an ninh tập thể với 12 thành viên sáng lập. Biến thành một liên minh quân sự khổng lồ bao gồm 32 quốc gia với phạm vi bao trùm phần lớn châu Âu và Bắc Mỹ. Từng bị chê bai là lỗi thời hay là chết não, nhưng đây vẫn luôn là thế lực quân sự mạnh nhất toàn cầu, thậm chí nó còn đang tái sinh để trở nên mạnh mẽ hơn. Vậy tại sao NATO vẫn tiếp tục mở rộng dù chiến tranh lạnh đã kết thúc từ lâu? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nha. NATO, sản phẩm của chiến tranh lạnh. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, trật tự toàn cầu đã thay đổi sâu sắc và Mỹ cũng phải chấm dứt chính sách chủ nghĩa biệt lập lâu dài để chuyển hướng sang chủ nghĩa toàn cầu, qua đó can dự sâu hơn vào các vấn đề quốc tế. Trong đó, châu Âu là khu vực có giá trị kinh tế, chính trị và an ninh quan trọng đối với cả Mỹ và Liên Xô. Hai siêu cường này đều coi lục địa già là tiền tuyến để tranh giành ảnh hưởng và là chiến trường chính để đối đầu với nhau. Sau chiến tranh, châu Âu rơi vào tình trạng kiệt quệ, gặp nhiều khó khăn về kinh tế và an ninh. Nhận thấy khu vực này có nguy cơ bị lật đổ và xâm lược, thậm chí có thể ngả về phía Liên Xô như những quân bài domino, nên Mỹ đã tích cực triển khai các chính sách quan trọng tại đây. Cụ thể thì vào năm 1947, Henry Truman công bố học thuyết Truman. Mục tiêu của nó là ngăn chặn sự mở rộng của chủ nghĩa cộng sản, nhất là tại Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ. Với Washington, Hy Lạp vừa là cái nôi của nền dân chủ phương Tây, vừa mang ý nghĩa biểu tượng cần được gìn giữ. Trong khi Thổ Nhĩ Kỳ lại nắm giữ vị trí địa chiến lược then chốt khi kiểm soát lối ra vào Biển Đen và là cửa ngõ để Liên Xô vươn ra Địa Trung Hải. Để hỗ trợ hai quốc gia này, Mỹ đã viện trợ khẩn cấp 400 triệu đô la, giúp họ tăng cường năng lực phòng thủ cả về kinh tế lẫn quân sự. Tiếp theo đó là kế hoạch Marshall với việc viện trợ 13,3 tỷ đô la cho các quốc gia châu Âu. Trong đó những quốc gia nhận được nhiều nhất là Anh, Pháp và Tây Đức. Chính sách ấy không chỉ phù hợp với lợi ích chiến lược của xứ cờ hoa trong việc liên kết với lục địa già để chống lại Liên Xô mà còn đáp ứng nhu cầu phục hồi kinh tế và bảo đảm an ninh của khu vực quan trọng này. Bản thân các nước châu Âu cũng phải tìm cách củng cố khả năng quốc phòng của mình. Chẳng hạn như vào năm 1947, Anh và Pháp ký kết hiệp ước Dunkirk với lý do đề phòng trường hợp có thể bị Đức tấn công. Nhưng thực tế thì mục tiêu chính của liên minh này là Liên Xô. Giữa lúc căng thẳng tại châu Âu khi ấy, bất kỳ động thái nào cũng có thể làm cho các bên leo thang. Về phía Liên Xô, Iosif Stalin đã từng cam kết sẽ tổ chức bầu cử tự do tại các quốc gia Đông Âu, nhưng lời hứa này không bao giờ trở thành sự thật. Như tại Tiệp Khắc, khi Đảng Cộng sản Tiệp Khắc đang có dấu hiệu thua cuộc trong đợt bầu cử sắp tới, thì Stalin đã chỉ đạo Clement Gottwald thực hiện đảo chính và lên nắm quyền tại Praha vào ngày 25 tháng 2 năm 1948. Ngay lập tức, các quốc gia Tây Âu đã phản ứng gay gắt và tới ngày 17 tháng 3 năm 1948, Hiệp ước Brussels được ký kết, qua đó đánh dấu sự ra đời của Liên minh phương Tây, bao gồm 5 nước là Anh, Pháp, Luxembourg, Bỉ và Hà Lan. Không chỉ vậy, các cuộc đàm phán cũng được thực hiện, hướng tới một liên minh quân sự rộng lớn hơn, không chỉ bao gồm châu Âu mà còn có cả Bắc Mỹ. Cuối cùng vào ngày 4 tháng 4 năm 1949, Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương đã được ký kết tại Washington, chính thức thành lập nên NATO. Nó bao gồm 12 quốc gia thành viên, cụ thể là Mỹ, Canada, Anh, Bồ Đào Nha, Pháp, Ý, Luxembourg, Bỉ, Hà Lan, Đan Mạch, Na Uy và Iceland. Họ tuyên bố rằng sẽ quyết tâm bảo vệ tự do, di sản chung và nền văn minh của các dân tộc dựa trên các nguyên tắc dân chủ, tự do cá nhân và pháp quyền. Trong đó điều 5 của Hiến chương NATO quy định, bất kỳ cuộc tấn công hay là mối đe dọa nào nhắm vào một thành viên thì đều sẽ bị coi là tấn công hay đe dọa toàn liên minh. Sau khi thành lập, NATO sớm nhận được sự chú ý từ các quốc gia châu Âu đang có mâu thuẫn với Liên Xô, điển hình là Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, giữa hai quốc gia này cũng tồn tại không ít vấn đề, nên việc gia nhập liên minh gặp một số khó khăn. Nhưng để đối phó tốt hơn với Liên Xô và ổn định tình hình trong nước, Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ đã cùng gia nhập NATO vào ngày 18 tháng 2 năm 1952. Sự kiện này giúp tăng cường khả năng kiểm soát khu vực Biển Đen và góp phần ngăn chặn Liên Xô tiến ra Địa Trung Hải. Bên cạnh đó, lúc này tại châu Âu, Tây Đức và Đông Đức cũng trở thành tâm điểm của sự chú ý. Stalin đề xuất thành lập một nhà nước thống nhất nhằm bảo đảm nước Đức có các quyền dân chủ, quyền tự do báo chí và quyền tự do có các chế độ đa đảng. Đổi lại thì quốc gia mới phải giữ vị thế trung lập. Nhưng chính phủ Tây Đức và các đồng minh phương Tây cho rằng
đề xuất này không thực sự chân thành mà chỉ đơn giản là cách để ngăn chặn quá trình tái hòa nhập ở châu Âu. Kết quả là vào ngày 6 tháng 5 năm 1955, Tây Đức cũng gia nhập NATO. Và chỉ hơn một tuần sau, tức là vào ngày 14 tháng 5 năm 1955, Liên Xô đáp trả bằng cách thành lập Liên minh an ninh tập thể của riêng mình, đó là Tổ chức Hiệp ước Warsaw. Ban đầu nó có 8 thành viên và tất cả đều nằm tại Đông Âu, bao gồm Liên Xô, Ba Lan, Đông Đức, Tiệp Khắc, Hungary, Rumani, Bulgaria và Albania. Đáng chú ý, các nước này đều là những quốc gia vệ tinh, hoàn toàn phụ thuộc vào Liên Xô về cả chính trị, quốc phòng và đối ngoại. Sự phụ thuộc đó đã nhanh chóng vấp phải phản ứng trái chiều. Như vào mùa thu năm 1956 tại Hungary đã nổ ra cuộc cách mạng dân chủ nhưng đã bị đàn áp đẫm máu. Hệ quả là 3.000 người thiệt mạng, 13.000 người bị thương và 200.000 người lưu vong. Tới tháng 1 năm 1968, phong trào mùa xuân Praha lan rộng khắp Tiệp Khắc nhằm phi tập trung hóa nền kinh tế và dân chủ hóa bộ máy chính trị. Vì vậy, Liên Xô phải đưa quân vào nước này để dập tắt phong trào, từ đó làm cho Albania lo sợ mình cũng sẽ bị can thiệp và chính thức rút khỏi khối Warsaw trong cùng năm. Bước sang thập niên 1970, các nước châu Âu đã chọn phe cho mình hoặc là duy trì trạng thái trung lập như là Ireland, Thụy Điển, Phần Lan, Thụy Sĩ, Áo, Nam Tư. Nhưng đúng vào lúc ấy, nhà độc tài Francisco Franco qua đời vào năm 1975. Từ đây Tây Ban Nha bước vào con đường dân chủ và duy trì mối quan hệ mật thiết với NATO, rồi chính thức gia nhập vào ngày 30 tháng 5 năm 1982. Về phía Liên Xô, giai đoạn trì trệ kéo dài từ thập niên 1960 khiến cho cường quốc này ngày càng suy yếu và phụ thuộc vào xuất khẩu dầu mỏ. Khi giá dầu giảm sâu vào năm 1986, từ 27 đô la một thùng xuống 10 đô la một thùng thì tình hình dần trở nên không thể cứu vãn nổi. Lúc này tại Đông Âu, phong trào dân chủ đang lan rộng và Liên Xô cũng không còn đủ sức để đem quân vào trấn áp giống như những lần trước. Như ở Đông Đức, bức tường Berlin cuối cùng cũng đã bị phá vỡ, dù vẫn có 24 sư đoàn Hồng quân với 338.000 binh sĩ đóng tại đây. Vì vậy, câu hỏi được đặt ra là phương Tây phải làm thế nào để thuyết phục được Liên Xô cho nước Đức thống nhất? Trong một cuộc đối thoại ngoại giao vào năm 1990, Ngoại trưởng Mỹ James Baker đã đề xuất với Tổng thống Liên Xô là Mikhail Gorbachev rằng nếu ông cho phép nước Đức thống nhất thì chúng tôi cam kết NATO sẽ không mở rộng một tấc về phía đông. Cuối cùng thì Gorbachev cũng đồng ý thảo luận vì nhận thấy đó là một đề xuất hợp lý. Dù vậy thì trong hiệp ước 2+4 giữa Tây Đức và Đông Đức cùng với Mỹ, Anh, Pháp và Liên Xô lại không có điều khoản nào như vậy được đề cập đến. Thay vào đó, chỉ có một nước Đức mới được thống nhất và tiếp tục là thành viên của NATO. Thực tế thì Liên Xô lúc này cũng đã suy yếu nghiêm trọng và không còn đủ sức để gây sức ép lên phương Tây. Nó chính thức sụp đổ vào ngày 25 tháng 12 năm 1991, tạo nên một cú sốc địa chính trị lớn nhất thế kỷ 20. Một siêu cường tưởng chừng như hùng mạnh lại bất ngờ sụp đổ từ bên trong và tan vỡ thành 15 quốc gia mới. Trong đó Liên bang Nga là bên kế thừa địa vị pháp lý, nhưng sức mạnh thì đã giảm sút nghiêm trọng trên trường quốc tế. NATO tiếp tục mở rộng sau chiến tranh lạnh. Sự sụp đổ của Liên Xô cũng là dấu chấm hết cho thời kỳ chiến tranh lạnh. Tưởng chừng đã mất đi đối thủ, NATO sẽ không còn mục tiêu tồn tại và có thể sớm bị giải tán. Nhưng cho đến nay, tổ chức này không chỉ hiện diện mà còn phát triển mạnh mẽ. Đúng là ban đầu Mỹ vẫn e dè không muốn mở rộng NATO, nhưng sau đó họ đã đạt được sự đồng thuận bởi 3 lý do chính. Đầu tiên là việc đối mặt với khoảng trống quyền lực xuất hiện ở khu vực Đông Âu sau khi Liên Xô tan rã. Mỹ không muốn để châu Âu một mình mở rộng vùng ảnh hưởng về phía Đông, mà sẽ sử dụng nền tảng liên minh do chính mình lãnh đạo là NATO để tích cực bổ sung vào khoảng trống đó, đồng thời mở rộng và củng cố lợi ích địa lý của mình. Hai là Mỹ vẫn còn nhu cầu dùng NATO để lãnh đạo các vấn đề an ninh của châu Âu. Đối với Washington, mặc dù cho phép các nước lục địa già tiến hành hội nhập quốc phòng, nhưng việc duy trì ưu tiên NATO luôn là một nguyên tắc quan trọng, bởi các chính sách độc lập an ninh không có lợi cho lợi ích toàn cầu của Mỹ. Lý do thứ ba là sức mạnh quân sự của Liên minh châu Âu vẫn còn yếu. Từ lâu khu vực này đã có xu hướng hỗ trợ phát triển kinh tế và ít quan tâm đến an ninh do nhận được sự bảo vệ từ Mỹ. Và cho đến nay, EU vẫn được công nhận chủ yếu là liên minh kinh tế, chứ không phải là một liên minh quân sự. Bản thân nhiều nước Đông Âu, vốn là những quốc gia vệ tinh phụ thuộc chặt chẽ vào Liên Xô trong thời kỳ chiến tranh lạnh, cũng tỏ rõ mong muốn gia nhập vào các tổ chức khu vực như là NATO và EU, từ đó tăng cường khả năng kết nối với những nền kinh tế hàng đầu thế giới, giúp thu hút vốn và mở rộng thị trường.
Nhưng quan trọng hơn, các nước này luôn lo ngại mối đe dọa từ phía đông, đề phòng trường hợp nước Nga tái trỗi dậy để trở thành một thế lực hùng mạnh có thể đe dọa an ninh của họ. Hơn nữa, trong suốt các giai đoạn lịch sử, dù là vào thời kỳ đế quốc, Xô Viết hay Liên bang, thì xứ Bạch Dương cũng thường xuyên giải quyết mọi vấn đề bằng vũ lực. Điển hình như vào ngày 4 tháng 10 năm 1993, Tổng thống Boris Yeltsin đã cho xe tăng nã pháo vào tòa nhà Quốc hội, khiến 147 người thiệt mạng và 437 người bị thương. Đến cuối năm 1994, cuộc chiến tại Chechnya bùng phát, khiến cho ánh nhìn của các nước châu Âu đối với Nga ngày càng xấu đi. Trong đó, nhóm Visegrad, bao gồm Ba Lan, Séc, Slovakia và Hungary, tiếp tục đẩy mạnh phong trào gia nhập NATO. Tuy nhiên, tại Slovakia, Thủ tướng Vladimir Mechia lại cai trị như một nhà lãnh đạo nửa độc tài nên không được lòng nhiều thành viên. Do đó mà vào ngày 12 tháng 3 năm 1999, NATO chỉ kết nạp thêm 3 quốc gia là Ba Lan, Séc và Hungary. Không lâu sau đó, Hội nghị thượng đỉnh Washington được tổ chức và NATO đã chính thức hóa quá trình gia nhập tổ chức này bằng kế hoạch hành động thành viên. Nó bao gồm các điều khoản như là các nước ứng viên phải cam kết giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, tôn trọng pháp quyền, nhân quyền và kiểm soát dân chủ lực lượng vũ trang. Ngoài ra, họ phải chứng minh năng lực đóng góp cho NATO, đảm bảo bảo mật thông tin, phân bổ đủ nguồn lực quốc phòng và điều chỉnh luật pháp trong nước để phù hợp với quy chuẩn của Liên minh. Từ đây, tốc độ kết nạp thành viên đã tăng lên nhanh chóng. Vào ngày 29 tháng 3 năm 2004, đã có thêm 4 quốc gia gia nhập vào NATO, bao gồm Estonia, Latvia, Litva, Slovakia, Slovenia, Rumania và Bulgaria. Trong đó Nga đặc biệt khó chịu nhất với 3 quốc gia Baltic. Những nước đầu tiên từng là một phần của Liên Xô gia nhập NATO. Dù vậy thì Điện Kremlin cũng không thể làm gì được trong hoàn cảnh này. Nhưng đến năm 2008, khi có ý tưởng Ukraine và Georgia sẽ gia nhập NATO, giữa các thành viên đã nảy ra tranh cãi. Trong khi Mỹ, Canada, Rumania, Séc, Ba Lan và các quốc gia vùng Baltic bày tỏ sự ủng hộ, thì Đức, Pháp, Ý, Tây Ban Nha, Hà Lan và Bỉ lại phản đối mạnh mẽ. Về phía Nga, lần này họ có phản ứng rất mạnh mẽ khi đưa quân vào Abkhazia và Nam Ossetia, các vùng ly khai của Georgia, đồng thời cảnh báo Ukraine không được phép gia nhập NATO. Nhưng trong thời gian sau đó, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương vẫn tiếp tục mở rộng khi kết nạp 2 quốc gia trên bờ biển Adriatic là Albania và Croatia vào ngày 1 tháng 4 năm 2009. Sau đó đến lượt Montenegro gia nhập vào ngày 5 tháng 6 năm 2017. Còn Bắc Macedonia đã giải quyết xong vấn đề tên gọi với Hy Lạp và tham gia NATO vào ngày 27 tháng 3 năm 2020. Về mặt đối nội, các nước này nằm trong khu vực Tây Ban Căng, nơi đã trải qua thập niên 1990 đầy biến động. Do đó, việc tham gia NATO không chỉ làm giảm nguy cơ xung đột và giúp hiện đại hóa quân đội mà còn tăng cường liên kết với thế giới phương Tây. Trong khi tổ chức quân sự này có thể duy trì an ninh khu vực, hạn chế ảnh hưởng của Nga và cô lập Serbia, một đồng minh truyền thống của xứ Bạch Dương. Trong thời gian sau đó, quan hệ giữa hai phe tiếp tục căng thẳng. Thậm chí Tổng thống Vladimir Putin còn tuyên bố rằng cơ sở hạ tầng quân sự của NATO đang được xây dựng bên trong Ukraine. Dù không có bằng chứng nào cho thấy tuyên bố này là sự thật, nhưng Nga vẫn đem quân tấn công Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm 2022. Tuy nhiên, thay vì làm cho NATO suy yếu, thì cuộc chiến này lại thúc đẩy hai quốc gia trung lập là Phần Lan và Thụy Điển nộp đơn xin gia nhập lần lượt vào ngày 4 tháng 4 năm 2023 và ngày 7 tháng 3 năm 2024. Từ đó khóa chặt vùng biển Baltic và biến nơi đây trở thành hồ NATO, đồng thời giúp Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương mở rộng với tổng cộng 32 thành viên. NATO suy tàn và hồi sinh. Có thể thấy, sự tan rã của Liên Xô là bước ngoặt mang tính định mệnh trong quan hệ Mỹ-châu Âu. Dù NATO vẫn tồn tại và mở rộng chức năng, nhưng giá trị chiến lược của liên minh này đã dần suy giảm vì 3 nguyên nhân chính. Đầu tiên là sự sụp đổ của Liên Xô đã khiến cho nguy cơ chiến tranh nóng gần như biến mất và làm lu mờ vai trò phòng thủ truyền thống của NATO trước mối đe dọa từ phía Đông. Thứ hai là sự ra đời và hội nhập sâu rộng của Liên minh châu Âu đã làm cho lợi ích giữa Mỹ và châu Âu ngày càng phân hóa. Quan điểm bất đồng thể hiện rõ trong nhiều vấn đề quốc tế, như là việc Pháp và Đức phản đối chiến tranh Iraq hay chỉ trích Mỹ lạm dụng trừng phạt và vũ lực để xử lý các mối đe dọa mới như khủng bố.
Nguyên nhân thứ ba là khi kẻ thù chung biến mất thì nền tảng chính trị của liên minh cũng lung lay. Tại Mỹ, cuộc tranh luận giữa chủ nghĩa biệt lập mới và chủ nghĩa can thiệp đã trở nên gay gắt. Từ sau năm 2001, dưới thời Tổng thống George Bush, tư tưởng đơn phương cũng nổi lên mạnh mẽ, kèm theo các quan điểm rằng châu Âu, ngoài vai trò duy trì hòa bình thì không còn quá quan trọng với Washington. Thêm vào đó, cuộc chiến chống khủng bố toàn cầu với các đối tác liên minh từ khắp nơi trên thế giới cũng tham gia, càng làm cho Mỹ hình thành quan điểm để nhiệm vụ quyết định liên minh chứ không phải để liên minh quyết định nhiệm vụ. Điều này cũng có phần làm giảm giá trị của NATO. Sau đó, chính sách tái cân bằng châu Á-Thái Bình Dương và chính quyền Barack Obama thực hiện cũng cho thấy trọng tâm chiến lược của Mỹ đã dần chuyển từ châu Âu sang phía Đông. Mặc dù trong giai đoạn này, thái độ ưu tiên NATO của họ không thay đổi rõ rệt, nhưng chính sách đối ngoại đã không còn ưu tiên châu Âu nữa. Tuy nhiên, những biến động mạnh mẽ giữa địa chính trị đã giúp cho NATO phần nào lấy lại được vị thế trên trường quốc tế. Vào năm 2014, Nga sáp nhập bán đảo Crimea và đem quân vào vùng Donbass. Tại hội nghị thượng đỉnh ở xứ Wales năm ấy, những nhà lãnh đạo của các quốc gia thành viên NATO lần đầu tiên cam kết chính thức rằng sẽ dành ít nhất 2% GDP cho chi tiêu quốc phòng và 20% trong số đó được dùng cho trang thiết bị mới. Tại hội nghị thượng đỉnh ở Warsaw vào năm 2016, NATO cũng đã đưa ra quyết định tăng cường sự hiện diện ở phía đông. Sau đó, 4 nhóm tác chiến cấp tiểu đoàn đã được triển khai ở Ba Lan, Estonia, Latvia và Litva. Nhưng đúng lúc này, Donald Trump lại đưa quan hệ xuyên Đại Tây Dương xuống mức thấp kỷ lục trong lịch sử. Ngay từ lần đầu tranh cử tổng thống, ông đã đưa ra quan điểm NATO lỗi thời, liên tục công kích sự bất lực và kém hiệu quả của tổ chức này sau chiến tranh lạnh. Đến khi nhậm chức, Trump còn rất bất mãn với việc châu Âu nợ dài hạn về quân sự. Ông thường xuyên đề cập đến việc rút khỏi châu Âu và còn cho rằng an ninh tập thể của NATO cần phải được gắn liền với nghĩa vụ tài chính. Trong bối cảnh như vậy, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron thậm chí còn đưa ra nhận định rằng NATO đã chết não. Nhưng khi Joe Biden đắc cử tổng thống vào năm 2021, mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương đã dần được cải thiện. Đúng lúc này, cuộc xung đột Nga-Ukraine bùng phát vào tháng 2 năm 2022, đưa ngọn lửa chiến tranh lan đến tận biên giới NATO. Sau nhiều năm, các nước châu Âu lại một lần nữa cảm nhận được mối đe dọa từ phương Đông. Nhưng do nhiều năm bỏ bê quốc phòng, nên sức mạnh hiện tại của họ đã suy giảm nghiêm trọng và không thể so sánh với Nga, trong khi EU hoàn toàn không có quyền lực và khả năng chỉ huy quân đội phối hợp để ứng phó. Lúc này, NATO do Mỹ dẫn đầu lại một lần nữa được xem là chỗ dựa an ninh quan trọng nhất của các quốc gia châu Âu. Có thể thấy rằng, cuộc xung đột tại Ukraine là một bước ngoặt giúp tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương được hồi sinh. Sau đó, liên minh này đã tăng cường răn đe và phòng thủ đối với Nga. Tại hội nghị thượng đỉnh Madrid vào cuối tháng 6 năm 2022, lần đầu tiên kể từ năm 2010, họ xác định Nga là mối đe dọa hàng đầu đối với tổ chức và các đồng minh. Thêm vào đó, Trung Quốc cũng được xem là một thách thức đối với lợi ích, an ninh và giá trị của các thành viên. Thông qua hội nghị, các quốc gia châu Âu lại một lần nữa công nhận vai trò chủ đạo của NATO đối với an ninh khu vực. Sau đó, 4 nhóm tác chiến mới đã được bổ sung tại Bulgaria, Hungary, Romania và Slovakia dựa trên cơ sở 4 nhóm chiến đấu trước đó. Tổ chức này cũng quyết định sẽ mở rộng các nhóm chiến đấu từ cấp tiểu đoàn lên cấp lữ đoàn khi cần thiết. Không chỉ vậy, Mỹ và châu Âu còn thống nhất thực hiện cấm vận Nga trên nhiều lĩnh vực quan trọng và cung cấp viện trợ cho Ukraine, bao gồm tiền bạc, vũ khí và đào tạo. Điều này thể hiện mối quan hệ thắt chặt giữa hai bên bờ Đại Tây Dương cũng như hồi sinh vai trò quan trọng của NATO. Tiếp đó, đến hội nghị thượng đỉnh Vilnius vào tháng 7 năm 2023 thì kế hoạch phòng thủ khu vực toàn diện nhất kể từ khi chiến tranh lạnh đã được phê duyệt. Việc triển khai 300.000 quân trong vòng 30 ngày cũng đánh dấu sự trở lại của kế hoạch phòng thủ quy mô lớn của NATO. Cụ thể hơn, Canada đã đề nghị tăng gấp đôi lực lượng của mình ở Latvia khi cho bổ sung thêm 1.200 quân. Còn Đức cũng xác nhận sẽ gửi một lữ đoàn thường trực lên tới 4.000 quân đến Litva. Đáng chú ý là hội nghị lần này có sự tham gia của các nước như là Australia, New Zealand, Nhật Bản và Hàn Quốc. Họ muốn tăng cường quan hệ với NATO do căng thẳng ngày càng gia tăng với Trung Quốc và Nga. Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2024, NATO đã tổ chức một cuộc tập trận quân sự người bảo vệ kiên định tại biên giới Nga với quy mô lớn nhất kể từ sau chiến tranh lạnh. Tổng cộng có hơn 90.000 quân từ 32 đồng minh NATO với 166 xe tăng, 533 xe chiến đấu và 417 xe bọc thép, cùng với hơn 80 phương tiện trên không và khoảng 50 tàu, bao gồm tàu sân bay, tàu khu trục và tàu hộ tống.
Đáp trả lại thì Thứ trưởng Ngoại giao Nga là Alexander Grushko cho rằng mục tiêu của cuộc tập trận này là biện minh cho việc tăng chi tiêu quân sự không kiểm soát, đồng thời buộc châu Âu phải tham gia cuộc chạy đua vũ trang để làm hài lòng ngành công nghiệp quốc phòng của Mỹ. Thực tế thì bản thân các thành viên còn lại của NATO đều lo ngại sức mạnh của Nga và tăng chi tiêu để hồi sinh ngành công nghiệp quốc phòng của chính mình, chứ không đơn thuần là mua sắm vũ khí từ Mỹ. Từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 2 năm 2024, giá cổ phiếu của 6 công ty quốc phòng lớn ở châu Âu đã tăng hơn gấp đôi. Trong đó, tập đoàn Rheinmetall của Đức cũng bắt đầu xây dựng nhà máy mới và dự kiến sau khi hoàn thành sẽ có khả năng sản xuất 200.000 quả đạn pháo mỗi năm. Vấn đề tăng chi tiêu cũng giúp NATO gắn kết hơn khi mâu thuẫn trước đó chủ yếu liên quan đến vấn đề tài chính. Theo Tổng thư ký NATO là Jens Stoltenberg chia sẻ trong cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng vào ngày 17 tháng 6 năm 2024, thì sẽ có 23 quốc gia thành viên của tổ chức này đáp ứng tiêu chuẩn chi tiêu quốc phòng chiếm 2% GDP vào năm 2024, đạt mức tăng lớn nhất trong nhiều thập kỷ. Đặc biệt, nếu không tính đến Mỹ, thì chi tiêu quốc phòng của các thành viên đã tăng 18%, qua đó phần nào thể hiện được sự chú trọng vào an ninh của châu Âu đã đạt được bước đột phá lịch sử. Ngoài ra, cuộc khủng hoảng Ukraine dường như đã khiến quan hệ xuyên Đại Tây Dương quay trở lại thời kỳ trăng mật. Khác với sự cạnh tranh nổi bật giữa Mỹ và EU trong giai đoạn đầu sau chiến tranh lạnh, cuộc khủng hoảng này đã đưa hai bên quay trở lại quỹ đạo hỗ trợ cho nhau. Cả hai dường như có ý định gác lại những khác biệt ngắn hạn để tăng cường sự hợp tác. Cũng trong thời gian ấy, Phần Lan và Thụy Điển lần lượt gia nhập liên minh. Nhờ đó mà NATO cũng khắc phục được những thiếu hụt trong phòng thủ ở Bắc Âu và vai trò của tổ chức này đối với toàn bộ châu Âu cũng ngày càng trở nên quan trọng hơn. Nhưng khi Donald Trump quay trở lại Nhà Trắng vào đầu năm 2025 thì mọi chuyện lại trở nên phức tạp hơn. Ông tuyên bố rằng những đồng minh NATO nên chi 5% GDP cho quốc phòng thay vì tỷ lệ 2% như hiện tại. Theo đề xuất, các nước có thể nâng chi tiêu quốc phòng lên 3,5% GDP và cộng thêm 1,5% dành cho các lĩnh vực an ninh liên quan như là an ninh mạng hoặc là hạ tầng chiến lược. Mục tiêu của kế hoạch này là tạo ra một liên minh mạnh hơn, công bằng hơn và có sức răn đe hiệu quả hơn. Hiện nay các bên đang thảo luận để thống nhất về các chỉ tiêu năng lực quân sự mới, bao gồm số lượng binh sĩ, vũ khí và đạn dược mà mỗi quốc gia cần đóng góp cho khối. Như Đức dự kiến sẽ cần thêm từ 50.000 cho đến 60.000 quân nhân thường trực để đáp ứng các tiêu chuẩn mới. Nếu như Thụy Điển đề xuất đến năm 2030, thì Estonia lại muốn hoàn tất trong vòng 5 năm, tức là vào năm 2031. Một số nước khác, nhất là ở Tây Âu, cho rằng mốc 2032 là thực tế hơn về năng lực công nghiệp quốc phòng hiện tại. NATO có tiếp tục mở rộng. Việc gia nhập NATO là một chủ đề gây tranh cãi ở nhiều quốc gia châu Âu, bao gồm Ireland, Áo, Serbia, Moldova, Malta và Chypre. Phần lớn trong số này đều là các quốc gia trung lập, ngoại trừ Chypre, nhưng phần phía bắc của đảo quốc này đang do lực lượng người Thổ chiếm đóng. Vì vậy, việc gia nhập NATO chắc chắn sẽ vấp phải sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ. Một trường hợp khác là Serbia. Tuy trên danh nghĩa là một quốc gia trung lập, nhưng trong suốt lịch sử, nước này đã thể hiện mối quan hệ mật thiết với Nga. Nơi đây còn từng bị NATO đánh bom vào năm 1999 để ngăn chặn các hành động diệt chủng của người Serbia và ủng hộ lực lượng ly khai tại Kosovo. Do đó, Serbia không mấy mặn mà với việc gia nhập NATO mà muốn hội nhập với phương Tây thông qua EU. Còn ưu tiên của Kosovo là sớm trở thành một phần của NATO. Tuy nhiên, vùng lãnh thổ này vẫn chưa thể gia nhập Liên Hợp Quốc khi không được 4 quốc gia thành viên NATO công nhận là Hy Lạp, Rumani, Tây Ban Nha và Slovakia. Còn Ireland, Áo và Malta hiện không sẵn sàng từ bỏ quy chế trung lập của mình. Riêng Moldova vẫn đang chấp nhận vùng ly khai Transnistria thân Nga và câu chuyện gia nhập NATO là một chủ đề gây tranh cãi. Một ý tưởng khác là thống nhất Moldova và Rumani khi hai quốc gia có chung lịch sử, văn hóa và ngôn ngữ. Như vậy hiện nay, có 3 quốc gia chính thức bày tỏ mong muốn gia nhập NATO, đó là Bosnia-Herzegovina, Ukraine và Georgia. Trong số này, Bosnia-Herzegovina là ứng cử viên sáng giá nhất khi họ tham gia vào kế hoạch hành động thành viên vào tháng 12 năm 2018. Trong khi Georgia xảy ra xung đột với các vùng ly khai thân Nga là Abkhazia và Nam Ossetia. Nhưng kể từ khi đảng giấc mơ Georgia lên nắm quyền vào năm 2012, thì chính phủ nước này đã theo đuổi đường lối vừa tìm cách phát triển quan hệ kinh tế văn hóa với Nga, vừa tiếp tục hướng về EU và NATO. Do đó, khả năng gia nhập trong tương lai là gần như rất thấp. Còn Ukraine là một câu chuyện khác. Trong phần lớn lịch sử,
Vùng đất này gắn liền với Nga, nhưng mối quan hệ giữa hai bên có rất nhiều trắc trở, nhất là khi Moscow luôn muốn gây ảnh hưởng lên nước láng giềng. Từ một quốc gia trung lập, Ukraine muốn tìm kiếm sự ủng hộ của phương Tây sau cách mạng Cam và bày tỏ mong muốn gia nhập NATO nhưng không thành công. Đến năm 2014, khi Nga sáp nhập Crimea và tấn công Donbass, Ukraine đã chính thức từ bỏ vị thế trung lập và đưa việc gia nhập NATO trở thành mục tiêu chiến lược quốc gia. Dù vậy thì cách duy nhất để nước này đạt được mục tiêu là chiến thắng Nga, mà đây sẽ là một nhiệm vụ không hề dễ dàng. Và đó là lý do tại sao NATO vẫn tiếp tục mở rộng sau chiến tranh lạnh. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.